Kính chào quý cô bác, anh chị và các bạn đang lắng nghe kênh học tập với Sư Minh Tuệ. Có bao giờ quý vị tự hỏi vì sao cuộc sống ngày càng đủ đầy, tiện nghi hơn, nhưng lòng người lại càng nhiều bất an? Vì sao có người sở hữu tiền bạc, địa vị, danh tiếng mà vẫn không tìm được hạnh phúc? Vì sao có người rất thành công bên ngoài, nhưng bên trong luôn cảm thấy trống rỗng, cô đơn và mệt mỏi? Đó là những câu hỏi mà con người đã trăn trở từ hàng nghìn năm trước. Đức Phật đã chỉ ra rằng nguồn gốc của khổ đau không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà bắt đầu từ chính tâm của mỗi người. Khi tâm bị tham muốn dẫn dắt, khi chạy theo dục lạc mà quên mất giá trị chân thật của đời sống, trí tuệ sẽ dần bị che phủ, giống như mặt trăng bị mây đen bao kín. Mặt trăng chưa từng biến mất, nhưng ánh sáng không còn soi chiếu được nữa. Trí tuệ của mỗi người cũng vậy. Nó vốn hiện hữu, nhưng bị vô minh, tham ái và chấp trước làm lu mờ. Qua chủ đề dục lạc che mờ trí tuệ, làm sao thoát khổ đau, chúng ta cùng nhìn lại chính mình, không phải để phán xét, mà để hiểu rõ hơn con đường đưa đến bình an. Trong giáo pháp của Đức Phật, dục không phải chỉ là tiền bạc hay vật chất. Dục còn là sự bám chấp vào lời khen, danh vọng, quyền lực, sắc đẹp, cảm giác hưởng thụ và cả mong muốn mọi việc phải diễn ra đúng ý mình. Khi tâm luôn chạy theo những điều ấy, con người rất khó có được sự an nhiên. Đức Phật từng dạy rằng tham ái là nguyên nhân dẫn đến khổ đau. Khi còn tham cầu thì còn lo sợ mất mát, khi còn chấp trước, khi còn phiền não, khi còn nuôi dưỡng cái tôi quá lớn thì còn dễ tổn thương bởi những lời nói và hoàn cảnh bên ngoài. Ngày nay, xã hội phát triển với tốc độ chưa từng có. Chỉ cần mở điện thoại, chúng ta nhìn thấy vô vàn hình ảnh về thành công, sự giàu có, những chuyến du lịch sang trọng, những cuộc sống tưởng như hoàn hảo. Nếu không có chánh niệm, rất dễ sinh tâm so sánh, ganh tị hoặc cảm thấy mình chưa đủ. Từ đó, con người lao vào vòng xoáy kiếm tiền nhiều hơn, nổi tiếng hơn, hưởng thụ nhiều hơn, nhưng lại ít dành thời gian để chăm sóc tâm hồn. Điều đáng suy ngẫm là những thứ bên ngoài có thể mang lại sự vui thích nhất thời, nhưng không thể tạo nên hạnh phúc bền vững. Khi niềm vui phụ thuộc vào điều kiện bên ngoài, nó cũng sẽ biến mất khi điều kiện ấy thay đổi. Có một câu nói nổi tiếng của Marcus Aurelius, hạnh phúc của đời người tùy thuộc vào chất lượng những suy nghĩ của họ. Câu nói ấy rất gần với tinh thần Phật giáo. Tâm bình thì cảnh bình. Khi tâm đầy tham vọng và bất mãn, dù ở cung điện cũng thấy khổ. Khi tâm biết đủ, một bữa cơm đạm bạc cũng trở thành hạnh phúc. Trong lịch sử, nhiều vị vua quyền lực đã nhận ra chân lý ấy. Có người chinh phục được thiên hạ nhưng không chinh phục nổi chính bản thân mình. Có người sở hữu vô số của cải nhưng vẫn sống trong lo âu. Cuối cùng, điều còn lại không phải ngai vàng hay kho báu, mà là những việc thiện đã làm và những giá trị tốt đẹp để lại cho đời. Ngày nay cũng vậy, nhiều doanh nhân thành đạt chia sẻ rằng điều họ tiếc nuối nhất không phải kiếm được ít tiền, mà là đã từng đánh đổi quá nhiều thời gian dành cho gia đình, sức khỏe và sự bình an của tâm hồn. Điều này khiến chúng ta nhớ đến lời của Mahatma Gandhi. Thế giới có đủ cho nhu cầu của mọi người, nhưng không đủ cho lòng tham của một người. Lòng tham giống như ngọn lửa, càng đổ thêm củi lửa càng cháy lớn. Người chạy theo dục vọng cũng vậy. Đạt được điều này lại mong điều khác. Có chiếc xe lại muốn căn nhà lớn hơn, có căn nhà lại muốn địa vị cao hơn, có địa vị lại muốn quyền lực lớn hơn. Cuộc chạy đua ấy dường như không có điểm dừng. Nhưng Đức Phật không bảo chúng ta từ bỏ cuộc sống hay ghét bỏ vật chất. Điều Ngài dạy là đừng để vật chất trở thành chủ nhân của mình. Hãy sử dụng chúng bằng trí tuệ thay vì bị chúng điều khiển. Một người có tiền nhưng biết bố thí, biết giúp người, biết sống giản dị thì tiền bạc trở thành phương tiện tạo phước. Một người không có nhiều tiền nhưng đầy tham lam thì vẫn khổ đau như thường. Thầy Minh Tuệ qua đời sống giản dị đã khiến nhiều người suy ngẫm về giá trị của sự biết đủ. Dù mỗi người có hoàn cảnh khác nhau, tinh thần sống giản đơn, giảm bớt tham cầu và quay về rèn luyện nội tâm vẫn là điều đáng để học hỏi. Thoát khổ không phải là chạy trốn cuộc đời. Thoát khổ là thay đổi cách nhìn cuộc đời. Khi bị người khác nói nặng, thay vì lập tức nổi giận, ta tập quan sát cảm xúc của mình. Khi gặp thành công, ta biết khiêm tốn. Khi gặp thất bại, ta biết bình tĩnh. Khi có tiền, ta biết chia sẻ. Khi mất mát, ta biết chấp nhận vô thường. Đó chính là con đường của trí tuệ. Nelson Mandela từng nói rằng, lòng oán hận giống như uống thuốc độc rồi mong người khác chết.
Đức Phật cũng dạy rằng hận thù không thể diệt hận thù, chỉ có từ bi mới hóa giải được hận thù. Nếu mỗi ngày chúng ta bớt đi một chút sân hận, bớt một chút tham lam, bớt một chút hơn thua, thì cuộc sống đã thay đổi rất nhiều. Hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu, mà nằm ở việc ta biết đủ đến đâu. Bình an không đến từ nơi xa, mà bắt đầu từ từng hơi thở chánh niệm. Trí tuệ không xuất hiện trong một sớm một chiều, mà được nuôi dưỡng bằng việc học hỏi, lắng nghe, quán chiếu và thực hành mỗi ngày. Quý vị thân mến, mỗi lần chiến thắng được cơn nóng giận là một lần chiến thắng chính mình. Mỗi lần buông xuống được một sự chấp trước là một bước tiến gần hơn đến sự tự do nội tâm. Và mỗi việc thiện dù rất nhỏ cũng đều góp phần làm cho thế giới này trở nên tốt đẹp hơn. Mong rằng sau khi lắng nghe chương trình hôm nay, mỗi chúng ta sẽ dành ít phút nhìn lại chính mình, sống chậm hơn một chút, biết ơn nhiều hơn một chút, yêu thương nhiều hơn một chút và học cách buông xuống những điều không cần thiết. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian đồng hành cùng kênh học tập với Sư Minh Tuệ. Nếu quý vị thấy nội dung hôm nay mang lại giá trị, xin hãy nhấn đăng ký kênh, bật chuông thông báo, chia sẻ video đến người thân và bạn bè để cùng nhau lan tỏa những điều thiện lành và những bài học ý nghĩa trong cuộc sống. Mỗi lượt đăng ký, mỗi lượt chia sẻ của quý vị không chỉ là sự động viên đối với kênh, mà còn góp phần đưa những giá trị tích cực đến với nhiều người hơn. Cuối cùng, xin kính chúc quý vị và gia đình luôn được nhiều sức khỏe, thân tâm, thường an lạc, nuôi dưỡng lòng từ bi, phát triển trí tuệ, sống trong sự tỉnh thức và biết đủ để mỗi ngày đều là một ngày bình yên. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.